Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear that you will faithfully execute the office of President of the United States that I will faithfully execute the office of President of the United States and will, to the best of your ability, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of party, but a celebration of freedom, symbolizing an end as well as a beginning, signifying renewal as well as change. For I have sworn before you and Almighty God the same solemn oath our forebears prescribed nearly a century and 3/4 ago. The world is very different now, for man holds in his mortal hands the power to abolish all forms of human poverty and all forms of human life. And yet the same revolutionary beliefs for which our forebears fought are still at issue around the globe. The belief that the rights of man come not from the generosity of the state, but from the hand of God. We dare not forget today that we are the heirs of that first revolution. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. Let every nation know, whether it wishes us well or ill, that we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe to ensure the survival and the success of liberty. This much we pledge and more. To those old allies whose cultural and spiritual origins we share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do, for we dare not meet a powerful challenge at odds and split asunder. To those new states whom we welcome to the ranks of the free, we pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view,
but we shall always hope to find them strongly supporting their own freedom, and to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves for whatever period is required, not because the communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. To our sister republics south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds, in a new alliance for progress, to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. But this peaceful revolution of hope cannot become the prey of hostile powers. Let all our neighbors know that we shall join with them to oppose aggression or subversion anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that World Assembly of Sovereign States, the United Nations, our last best hope, in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of peace, we renew our pledge of support to prevent it from becoming merely a forum for invective, to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its grit may run. Finally, to those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction, unleashed by science, engulf all humanity in planned or accidental self-destruction, we dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course, both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to alter that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Let both sides explore what problems unite us, instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides, for the first time, formulate serious and precise proposals for the inspection and control of arms, and bring the absolute power to destroy other nations under the absolute control of all nations. Let both sides seek to invoke the wonders of science instead of its terrors.
Together, let us explore the stars, conquer the desert, eradicate disease, tap the ocean depths, and encourage the arts and commerce. Let both sides unite to heed in all corners of the earth the command of Isaiah to undo the heavy burdens and let the oppressed go free. And if a beachhead of cooperation may push back the jungle of suspicion, let both sides join in creating a new endeavor, not a new balance of power, but a new world of law, where the strong are just and the weak secure and the peace preserved. All this will not be finished in the first 100 days, nor will it be finished in the first 1,000 days, nor in the life of this administration, nor even perhaps in our lifetime on this planet. But let us begin. In your hands, my fellow citizens, more than mine, will rest the final success or failure of our cause. Since this country was founded, each generation of Americans has been summoned to give testimony to its national loyalty. The graves of young Americans who answered the call to service surround the globe. Now the trumpet summons us again, not as a call to bear arms, though arms we need, not as a call to battle, though in battle we are, but a call to bear the burden of a long twilight struggle, year in and year out, rejoicing in hope, patient in tribulation, a struggle against the common enemies of man, tyranny, poverty, disease, and war itself. Can we forge against these enemies a grand and global alliance, north and south, east and west, that can assure a more life for all mankind? Joy in that historic epic. Rồi, em gì? Có gì? Không có. In the long history of the world, only a few generations have been granted the role of defending freedom in its hour of maximum danger. I do not shrink from this responsibility. I welcome it. I do not believe that any of us would exchange places with any other people or any other generation. The energy, the faith, the devotion which we bring to this endeavor will light our country and all who serve it. And the glow from that fire can truly light the world. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. My fellow citizens of the world, ask not what America will do for you, but what together we can do for the freedom of man. Finally, whether you are citizens of America or citizens of the world, ask of us here the same high standard of strength and sacrifice which we ask of you. With a good conscience, our only sure reward, with history the final judge of our deeds, let us go forth to lead the land we love, asking His blessing and His help
but knowing that here on earth God's work must truly be our own. Thì anh Vũ thì cũng không nói gì đâu, nhưng mà mình tự tính lại thôi. Tất nhiên là anh cũng chẳng bao giờ nói gì cả. Vì anh không nói gì cả. Ra chẳng hạn xe thì để ở nhà mình đi, quỳ cũng chả ai làm về đấy cả, ai đi cũng quỳ thôi. Nó đáng không? Để tối xuống chụp cái thông báo. Tối xuống chụp hai cái vết đó thông báo. Tại vì cơ tôi kéo vào để Vương mình nói bên em thì em không biết. Ghi là thằng nào nó xe máy rồi lại nữa. Ủa đi ông làm được đâu à? Có, thì tắt được 6 điểm xe thì chắc là đấy rồi. Bây giờ hôm đấy xe nó bẩn đấy, nó nhìn ra được.
tự động ấy. Quá. Là nó chuyện với cái thứ đó là ngày xưa kiểu nhà nó phải này kia ấy. Sau bố mẹ nó có chuyện thì nó đi bán từ đây ra và mẹ không biết dạy bố thì như thế, bà thì không biết thế nào lại. Hà Nội bà ngoại. Bà ngoại chứ đi từ bà rồi nói bây giờ là bố thì Dương là Dương. nó có con Dương và con trai là các em sau nó có một đứa em dán là chú bố đầu. Nghe thêm Hả? nghe xong Và gì không? 24. Nhà thì cái không phải là cái nhà mà là như kiểu gọi là nhà truyền thống như nhà sao được kiểu bố mẹ con có nhân viên trước mà ý là cũng nhà cũng nề nếp ấy chứ bị thấy lộn xộn đấy chơi chứa các thứ và cái nhà cửa nhà khác nhau nhưng mình không đánh giá cái chuyện là người ta có tài chính hay không nhưng mình nghĩ là cái văn hóa ấy Gia đình văn hóa cơ bản không phải là cái bộ là chợ nó bẩn này nó thì ngày nó ngày xưa cũng đi làm cho công tác đoàn của tỉnh Bắc Giang mà sau các cái bà đấy cũng là có máu cờ bạc cho người dính thôi chứ không kể cái chuyện sống trận cái dính nữa mà nào mẹ nó đi thua lo mấy bà nó đánh bạc xong rồi bố nó sớm đi bắt đấy nhưng mà ông bà thì đúng lắm ông bà thì nghĩ là ông bà có tiền bà đi mua về chỉ cái cách mà chuyện biết kiểu dân quan khoa học chứ không phải đi thợ may nổ học làm bằng ra mà cái máu đấy thì kể gì những người ăn học thì không ăn học đâu đúng không? Tuy nhiên đánh giá một vấn đề tập suy nghĩ nó thôn hay là gì là suy muốn thì mới khó nhưng mà không phải là đánh giá mình quá cao thế mới khó giao tiếp ấy thì được hiểu thế quý là đến mà nhiều bà nhé không đúng đủ bà thì giàu rồi tôi về đỡ nói chuyện nhà tôn trọng rồi nhà tôn trọng thì người đỡ nói chuyện là nó sao thì đỡ không phải đỡ nói lời thì không đúng thế bảo là không có bạn này thế bảo là cháu cứ bảo tắm đấy mình ngại mình bảo thì cháu mình nhà bạn tắm ở nhà ai ý là đỡ nói ra là có quen của cháu mà đấy thì cái gì cũng không nói còn tôn trọng tại vì đợt đấy rất nhạy cảm bố cũng là nhạy cảm mà nó đang bị đổ đất đai ngay sau nhà ông bà nhà cha nên nhà là tung ấy ra lấy bỏ đối thủ cạnh tranh cho nó thuê người biển báo thôi thì chính những người dân thì người ta cũng nói là bên kia thì bên cạnh tranh ấy thì nó có tiền hơn ông này thì chỉ được cái là
in thì cả mình thấy hay là kiểu nhà thì kiểu hay nhiều phe không? Theo cái phe kia. Không, nhưng mà kể cái kia của dân này của dân chính trị mà nó chả liên quan gì đâu. Người dân ở nhà thì bị đồn là quê mà cứ nghe dân tình đồn như thế thì người ta cũng không thích thôi. Để là quan là tham ấy thì người ta cũng không thích quê. Thành phố thì cũng kể ngoại ai là ở đấy thế quê thì người ta tham. Đến hôm sau đến ăn lại thì kiểu như kiểu sợ tớ ngại ấy, thì lại nói lại kiểu thực ra thì là quan nói chuyện thế thôi, nhưng mà chuyện chính trị thì là chuyện của người ta, không liên quan đến mình hết, sợ tớ ngại ấy. Sao từ đến chưa tự nói đấy, bảo là nó chơi mà được nhận thế thôi, chứ còn chuyện của nhà nó đang hiểu đấy, có đang kiểu không bản giảng sâu ấy. Anh nói thế thôi, đầu tiên mình phải nghĩ là tớ nghĩ cậu hay là về phe kia. Cái kia thì tù thì Em hết tù mới được lên. thực ra mình chả đi quan đéo rồi, nhưng mà nó sẽ trực diễn ra thành dở hơi. Mình về đấy mà không lên nhà tù đúng không? Mình không lẽ không qua lại. Thật ra là các bạn và mình đất ở cái lưng ấy, người ta đồn thế như là quan tham thì người ta có cái suy nghĩ được thế. Quan tham như thế nào thôi. Thế là muốn cho nó còn được lòng ấy. Hả? Nó dân nó còn quý đấy. Người ta vẫn biết rằng là ông này có năng lực, nhưng vấn đề là cái nhân dính cái phốt như thế thì nó cũng hơi cao, đúng không? Phốt to thì nhỏ đâu, to mà. Đất thì đất của ông chủ tịch, chả liên quan đến nhà nó cả. Bố nó là người ký cái đấy, cứ quyết định đấy. Thì ngày xưa là đất của cơ quan nào ấy,